Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua những tin tức quốc tế cập nhật. Liên quan đến xung đột ở Đông Âu, việc phương Tây bơm dòng vũ khí liên tục và ngày càng tân tiến đến Ukraine đã làm chùn bước tiến của Nga, khiến lực lượng này đối mặt với không ít thách thức. Tuy nhiên giờ đây, điều này không còn là vấn đề khi quân đội Nga đã dần thích nghi được với những loại khí tài do phương Tây sản xuất. Liệu đây có phải là bước ngoặt giúp Moscow chuyển mình, giành lợi thế trên chiến trường trong thời gian tới? Đáng chú ý, món quà từ Ukraine phát nổ khiến Tổng tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Ba Lan nhập viện. Ở một diễn biến khác, phương Tây tiếp tục ồ ạt tăng cường hỗ trợ Ukraine và gia tăng sức ép lên Nga, trong khi Mỹ thông báo mở rộng chương trình huấn luyện cho quân đội Ukraine. Các thành viên Liên minh châu Âu cũng vừa đạt được sự nhất trí về gói trừng phạt thứ 9 lên Nga. Ở phía ngược lại, một sĩ quan cấp cao của Nga cho biết là Moscow sẽ tăng gấp đôi lần phóng tên lửa xuyên lục địa vào năm sau. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Vatican xin lỗi Nga vì bình luận của Đức Giáo Hoàng về các nhóm sắc tộc ở nước này. Thổ Nhĩ Kỳ ra mắt máy bay chiến đấu không người lái chạy bằng động cơ phản lực. Mỹ đưa YMTC và 21 công ty sản xuất chip khác của Trung Quốc vào danh sách đen. Mỹ tái khởi động chương trình cấp miễn phí bộ xét nghiệm COVID-19 cho người dân. Trung Quốc chuyển trọng tâm chống COVID-19 từ kiềm chế lây nhiễm sang điều trị y tế. Trong phần cuối chương trình là bầu không khí chào đón Giáng sinh trên thế giới. Thành viên Hoàng gia Anh tham gia lễ mừng trước Giáng sinh tại tu viện Westminster. Gặp gỡ vợ chồng người Pháp thổi hôn vào lễ Giáng sinh bằng bộ sưu tập đặc biệt. Đến Liban tham quan chợ Giáng sinh, nơi mang đến niềm vui dịp cuối năm cho người dân tại quốc gia đang chìm sâu trong cuộc khủng hoảng kinh tế kéo dài. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới ngày hôm nay 16 tháng 12 mở đầu với những tin tức cập nhật về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, xuyên suốt gần 10 tháng xung đột diễn ra, phương Tây đã liên tục gửi viện trợ vũ khí cho Ukraine. Theo thời gian, số khí tài viện trợ ngày càng tân tiến hơn, nổi bật là hệ thống pháo phản lực HIMARS của Mỹ. Điều này đã gây ra vô số khó khăn cho lực lượng Nga trên chiến trường. Tuy nhiên hiện nay có vẻ như quân đội của chính quyền Moscow đã điều chỉnh chiến thuật và thích nghi được với vũ khí do phương Tây sản xuất. Đây là nhận định được chỉ huy quân sự hàng đầu của Ukraine, tướng Valery Zaluzhny đưa ra trong cuộc phỏng vấn với tờ The Economist mới đây. Ông Zaluzhny nói, việc huy động của Nga đã có hiệu quả. Ta sẽ sai nếu khẳng định những người lính vừa huy động sẽ không tham chiến. Có thể họ không được trang bị tốt, nhưng họ vẫn gây ra vấn đề cho chúng tôi. Ông cũng dự đoán rằng Moscow sẽ cố gắng thực hiện một cuộc tấn công mới về phía thủ đô Kiev. Bên cạnh đó, vị tướng này tuyên bố rằng Moscow đã điều chỉnh chiến thuật của mình trong cuộc xung đột đang diễn ra, thích ứng với loại vũ khí được sử dụng để chống lại nó, bao gồm cả HIMARS do Mỹ sản xuất. Ông cũng chỉ trích các cuộc tấn công tên lửa rầm rộ do Moscow thực hiện nhằm vào cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine. Đồng thời, ông tuyên bố lực lượng phòng không Ukraine đã thể hiện tỷ lệ đánh chặn rất cao. Ông Zaluzhny nói, hiện tại, tỷ lệ bắn tên lửa của chúng tôi là 76%. Nga sẽ phóng 100 quả khi lên kế hoạch tấn công. 24 quả vượt qua được phòng không của chúng tôi và tiếp cận được mục tiêu. Chiến dịch tấn công cơ sở hạ tầng của Nga diễn ra sau vụ tấn công cầu Crimea. Moscow đã tố các cơ quan tình báo của Kiev là bên thực hiện. Ông Zaluzhny khẳng định, các cuộc tấn công này đã khiến hệ thống năng lượng của đất nước đứng trên bờ vực sụp đổ và cũng sẽ gây thiệt hại nặng nề cho quân đội. Một thông tin đáng chú ý đang được truyền thông đặc biệt quan tâm. Thưa quý vị, mới đây thì một vụ nổ đã làm rung chuyển trụ sở cảnh sát quốc gia ở thủ đô Warsaw, Ba Lan liên quan đến một món quà được quan chức Ukraine tặng. Vụ việc khiến Tổng tư lệnh cảnh sát tướng Jaroslaw Strinczyk nhập viện. Theo Bộ Nội vụ Ba Lan, vụ việc xảy ra vào sáng ngày 14 tháng 12 tại căn phòng bên cạnh văn phòng của người đứng đầu lực lượng cảnh sát quốc gia, Jaroslaw Strinczyk. Bộ cho biết thêm, thiết bị nổ là một món quà mà ông Strinczyk nhận được trong chuyến thăm đến Ukraine cách đây vài ngày từ một trong những người đứng đầu các cơ quan của Ukraine. Sau vụ việc, Tổng tư lệnh cảnh sát Ba Lan được đưa đến bệnh viện với vết thương nhẹ. Một nhân viên khác cũng bị thương nhưng không cần nhập viện. Hiện Ba Lan đã yêu cầu Ukraine đưa ra lời giải thích phù hợp, song cho đến nay chính quyền Kiev chưa bình luận về vụ việc. Kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra, Ba Lan là một trong những quốc gia dành sự ủng hộ mạnh mẽ nhất cho Ukraine, đồng thời thúc đẩy các biện pháp trừng phạt cứng rắn nhằm vào Nga. Trang Politico cùng ngày đưa tin chính phủ Ba Lan đã nhượng bộ trước áp lực của EU khi không còn phản đối chính sách viện trợ hàng triệu euro cho Ukraine. Tuy nhiên hiện nay Ba Lan vẫn còn đang trong mối quan hệ không êm đẹp mấy với 6 quốc gia Tây Âu liên quan đến lệnh trừng phạt ảnh hưởng đến xuất khẩu phân bón của Nga sang châu Phi. Vấn đề này liên quan đến việc viện trợ 18 tỷ euro cho Kiev và đóng băng khoản viện trợ 6,3 tỷ euro mà EU dành cho Hungary cho đến khi nước này tuân thủ theo yêu cầu của EU và đồng ý với mức thuế doanh nghiệp mà Mỹ hậu thuẫn.
Ba Lan đã không đồng ý về vấn đề mức thuế doanh nghiệp này. Một nhà ngoại giao EU đã lên tiếng vào hôm 14 tháng 12 rằng việc Ba Lan chặn mức thuế sẽ gây ảnh hưởng nặng nề đến việc viện trợ cho Ukraine. Tuy nhiên, đến chiều ngày 15 tháng 12, Thủ tướng Ba Lan ông Mateusz Morawiecki đã không còn phản đối, cho biết rằng Ba Lan sẽ tuân thủ các chỉ thị của EU, bỏ chặn hàng triệu đô la viện trợ này. Hiện tại Ba Lan vẫn còn tiếp tục kiên quyết về vấn đề trừng phạt chống lại Nga. Với sự hỗ trợ của 3 quốc gia Baltic, Ba Lan muốn duy trì lệnh cấm vận hiện có đối với vận tải biển của Nga, trong khi Bỉ, Pháp, Đức, Hà Lan, Bồ Đào Nha và Tây Ban Nha đã đề xuất nới lỏng các lệnh hạn chế xuất khẩu này, cho rằng các lệnh đó sẽ làm tăng nguy cơ xảy ra nạn đói ở châu Phi. Thưa quý vị, khi xung đột Nga-Ukraine kéo dài và ngày càng tăng nhiệt, phương Tây tiếp tục tăng cường hỗ trợ cho chính quyền Ukraine. Nổi bật mới đây, Mỹ thông báo mở rộng chương trình huấn luyện cho quân đội Ukraine, tập trung vào các bài diễn tập chung và hướng dẫn sử dụng vũ khí. Hôm 15 tháng 12, người phát ngôn Lầu Năm Góc Pat Ryder cho biết, kế hoạch mở rộng huấn luyện từ đào tạo các đơn vị nhỏ sang tác chiến cấp tiểu đoàn giữa Mỹ và Ukraine sẽ do Bộ Chỉ huy Huấn luyện Lục quân số 7, có trụ sở tại Grafenwohr của Đức, thực hiện tại các khu huấn luyện của Mỹ ở Đức, bắt đầu từ tháng 1 năm 2023. Theo đó, khoảng 500 binh sĩ Ukraine sẽ tham gia chương trình này mỗi tháng. Họ cũng sẽ được hướng dẫn sử dụng các vũ khí thiết bị quân sự chuyên dụng của phương Tây. Động thái được Lầu Năm Góc đưa ra sau khi truyền thông vào đầu tuần đồng loạt đưa tin Mỹ đang hoàn thiện kế hoạch cung cấp cho Ukraine hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot, một trong những loại khí tài tiên tiến nhất và cần nhiều tháng để đào tạo sử dụng. Kể từ tháng 4, hơn 15.000 binh sĩ Ukraine đã tham gia vào các chương trình huấn luyện quân sự của Mỹ và các đồng minh. Trong khi đó, Liên minh châu Âu, một đồng minh thân cận khác của chính quyền Kiev, lại đang tìm cách gia tăng sức ép không chỉ đối với kinh tế mà còn ở các lĩnh vực khác của Nga. Đáng chú ý mới đây, đại diện thường trực của khối đã nhất trí về gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Moscow liên quan đến xung đột ở Ukraine, thỏa thuận đạt được bên lề hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo EU tại Bruxelles, Bỉ hôm 15 tháng 12. Thông báo trên Twitter, Cộng hòa Séc hiện là chủ tịch luân phiên của EU cho biết, các đại sứ EU đã thống nhất về đợt trừng phạt mới lên Nga. Đây là một phần trong sự hỗ trợ liên tục mà khối dành cho Ukraine. Theo kế hoạch, gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Nga sẽ được EU chính thức công bố trên trang web vào ngày 16 tháng 12 sau khi nhận được sự phê chuẩn của các nước EU ở cấp bộ trưởng. Theo tuyên bố trước đó của Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen, sẽ tiếp tục có hơn 200 cá nhân và tổ chức bị liệt vào danh sách trừng phạt của EU vì liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine, trong đó có quân đội, 3 ngân hàng và nhiều kênh truyền thông của Nga. Như một phần của thỏa thuận thông qua gói trừng phạt thứ 9, một số thành viên EU như Bỉ và Hà Lan sẽ được miễn trừ những biện pháp trước đây nhắm vào các nhà sản xuất phân bón Nga. Còn ở phía Nga, chỉ huy lực lượng tên lửa chiến lược của nước này cho biết họ sẽ tăng gấp đôi các đợt phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa vào năm 2023, cụ thể từ 4 lần lên 8 lần. Ông Sergei Karakeyev nói với tờ báo quân sự Krasnaya Zvezda rằng 8 đợt thử nghiệm tên lửa sẽ được lên kế hoạch phóng tại 2 địa điểm, một địa điểm gần Murmansk nằm ở miền Bắc, địa điểm còn lại là Volgograd ở miền Nam. Hãng thông tấn TASS cũng đã dẫn lời phát biểu của ông Karakeyev cho biết, năm nay Nga đã thực hiện 4 đợt phóng tên lửa, đồng thời khẳng định các hệ thống này hoạt động rất tốt. Theo Hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân có hiệu lực từ năm 2011, cả Nga và Mỹ đều bị giới hạn việc sản xuất tên lửa xuyên lục địa. Ông Karakeyev cũng đề cập đến tên lửa Shamat có khả năng mang đầu đạn hạt nhân của Nga. Tên lửa này đã được phóng lần đầu tiên vào tháng 4 năm nay ở khu vực miền Bắc nước Nga là Pleshet và đã đánh trúng mục tiêu nằm ở bán đảo Kamchatka cách đó 6.000 km. Shamat vốn đã được phát triển trong nhiều năm, nhưng cuộc thử nghiệm hồi tháng 4 diễn ra vào thời điểm căng thẳng quốc tế cực độ. Đó là vài tuần sau khi xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra. Tổng thống Nga Vladimir Putin khi đó cho biết không có loại tên lửa nào có thể so sánh được với Shamat và nó sẽ giúp tăng cường tiềm năng chiến đấu của lực lượng vũ trang Nga. Cùng ngày, trang RT đưa tin Tòa Thánh Vatican đã gửi lời xin lỗi đến Nga liên quan đến những bình luận của Đức Giáo Hoàng về các nhóm người thiểu số ở nước này. Thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đưa ra trong cuộc họp báo hôm 15 tháng 12. Người phát ngôn Zakharova cho biết, Bộ Ngoại giao Nga đã nhận được thông điệp từ Quốc vụ Khanh Tòa Thánh Vatican Đức Hồng Y Pietro Parolin bày tỏ sự tôn trọng của Vatican đối với tất cả các dân tộc, phẩm giá, đức tin và văn hóa của nước Nga, giống với bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới. Nữ nhà ngoại giao nói thêm rằng Moscow chấp nhận lời xin lỗi và coi như sự việc đã kết thúc. Theo bà Zakharova, khả năng thừa nhận sai lầm ngày càng trở nên hiếm hoi trong quan hệ quốc tế hiện nay. Tình huống này cho thấy đằng sau tinh thần đối thoại của Vatican là sự khôn khéo để có cuộc đối thoại như vậy và lắng nghe phía bên kia. Hồi tháng 11, Đức Giáo hoàng Francisco đã khiến Nga tức giận khi bình luận người Buryat và Chechnya ở Nga, nhưng không có tập quán của người Nga. Người đứng đầu Vatican còn mô tả những người này là kẻ tàn nhẫn nhất trong hàng ngũ quân đội Nga.
Vào thời điểm đó, Moscow đã gửi công hàm phản đối đến Vatican, trong khi nhiều quan chức Nga công khai bày tỏ thái độ phẫn nộ trước hành động của Đức Giáo Hoàng. Trước đây, Vatican và Đức Thánh Cha từng đề nghị làm trung gian hòa giải cho chiến sự ở Ukraine. Giáo hoàng Francisco cũng cho rằng sự mở rộng của NATO ở châu Âu là một trong những nguyên nhân khiến xung đột bùng phát. Kiev đã thể hiện thái độ không hài lòng với bình luận này. Cũng trong ngày 15 tháng 12, công ty quốc phòng của Thổ Nhĩ Kỳ là Baykar cho biết là máy bay chiến đấu không người lái chạy bằng động cơ phản lực UCAV của công ty này đã hoàn thành chuyến bay đầu tiên vào hôm 14 tháng 12 vừa qua. Baykar của Thổ Nhĩ Kỳ hiện đang nhận được nhiều sự chú ý trên toàn cầu khi gần đây nhất công ty này đã viện trợ cho Ukraine trong xung đột với Nga. Baykar đã công bố một đoạn video cho thấy chiếc UCAV Kizilema cất cánh và sau đó quay trở lại một căn cứ không quân ở tỉnh Kolu, phía tây bắc, cách Istanbul 85 km về phía tây. Dữ liệu từ cổng quan sát chuyến bay Flight Radar cũng cho thấy một chiếc máy bay không xác định có số hiệu là BIK-07 được phát hiện trên sân bay Kolu vào hôm 14 tháng 12. Máy bay không người lái Varata TB2 trước đây của công ty này vốn đã nổi tiếng khi tham chiến nhiều cuộc xung đột trên toàn cầu, đưa Baykar trở thành tiêu điểm trong giới quân sự và giúp công ty này trở thành một nhà sản xuất lớn. Nhu cầu của nhiều nước đối với máy bay không người lái của Baykar đã tăng vọt do tác động của chúng ở Syria, Ukraine và Libya, khi những quả bom xuyên giáp dẫn đường bằng laser của máy bay này có thành quả thực chiến vô cùng cao. Theo Reuters, máy bay không người lái mới của Thổ Nhĩ Kỳ chạy bằng động cơ phản lực và các đặc điểm bên ngoài tương tự như máy bay chiến đấu thế hệ thứ 5. Baykar cho biết ngoài các nhiệm vụ bay thông thường, Kizilema cũng có thể tiến hành các cuộc giao tranh trên không. Malaysia và Indonesia đã bày tỏ sự quan tâm đến việc mua máy bay không người lái từ Thổ Nhĩ Kỳ. Trước đó 20 chiếc đã được chuyển giao cho các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Baykar đang có kế hoạch hoàn thành việc xây dựng nhà máy sản xuất ở Ukraine. Thổ Nhĩ Kỳ cũng đang trong quá trình sản xuất tàu sân bay cho máy bay không người lái. Tàu sân bay này sẽ đóng vai trò là căn cứ của Kizilema và các máy bay không người lái khác được quân đội Thổ Nhĩ Kỳ sử dụng. Tiếp nối chương trình là các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Thưa quý vị, vừa qua chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đưa công ty sản xuất YMTC và 21 công ty lớn khác trong lĩnh vực chip nhân tạo của Trung Quốc vào danh sách đen. Động thái này nhằm tăng cường việc áp chế ngành công nghiệp chip của Trung Quốc hiện nay. YMTC từ lâu đã nằm trong tầm ngắm của chính phủ Mỹ. Vừa qua, công ty này đã được thêm vào danh sách đen khi Washington lo ngại rằng YMTC sẽ gây ảnh hưởng đến công nghệ Mỹ tương tự như những gã khổng lồ công nghệ khác của Trung Quốc là Huawei và Hikvision. 21 công ty sản xuất chip khác của Trung Quốc cũng được đưa vào danh sách đen thương mại, bao gồm cả Cambricon, CTC. Được biết, các công ty này cũng đang phải đối mặt với hình phạt thậm chí còn nặng nề hơn. Trợ lý Bộ trưởng Thương mại phụ trách mảng quản lý xuất khẩu Tia Keller nói rằng, lợi ích an ninh quốc gia của Mỹ đòi hỏi chúng tôi phải hành động dứt khoát để ngăn các công ty này tiếp cận công nghệ tiên tiến. YMTC, Cambricon, CTC đã không phản hồi gì trước thông tin này. Theo Reuters, cổ phiếu của Cambricon khi phiên giao dịch mở cửa hôm 16 tháng 12 đã giảm 6%. Trong cuộc họp báo bế mạc hội nghị thượng đỉnh với các nhà lãnh đạo châu Phi ở thủ đô Washington diễn ra vào cùng ngày, Ngoại trưởng Mỹ ông Antony Blinken đã lên tiếng phê bình tập đoàn quân sự Wagner được Nga hậu thuẫn trước các quốc gia châu Phi có mặt trong cuộc họp. Ông Blinken cho biết ông đã nghe được những thông tin về việc lực lượng Wagner đã từng được triển khai đến các quốc gia như là Cộng hòa Trung Phi, Mozambique, Mali và Libya trước đây và thể hiện sự lo ngại về vấn đề này. Wagner là tập đoàn quân sự tư nhân có quan hệ chặt chẽ với Điện Kremlin. Lực lượng của tập đoàn này đang chiến đấu cho Nga ở các vùng của Ukraine. Phát biểu với các phóng viên cùng với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào hôm 14 tháng 12, Tổng thống Ghana ông Nana Akufo-Addo đã nói rằng Burkina Faso đã thuê những người lính đánh thuê đến từ tập đoàn Wagner. Hôm 15 tháng 12, Bộ Ngoại giao Pháp nói rằng chính phủ của quốc gia Tây Phi là Burkina Faso hiện đã nhận thức đầy đủ về những rủi ro khi làm việc với lính đánh thuê từ tập đoàn Wagner, sau khi Ghana cáo buộc hôm thứ Tư rằng Burkina Faso đã thuê nhóm này. Cũng trong ngày 15 tháng 12, Nhà Trắng thông báo các hộ gia đình ở Mỹ giờ đây có thể một lần nữa nhận được 4 bộ xét nghiệm COVID-19 miễn phí khi thực hiện đăng ký trên trang web của chính phủ covidtest.gov bắt đầu từ ngày 15 tháng 12. Đây là một phần nỗ lực của chính quyền Tổng thống Joe Biden nhằm giải quyết tình trạng lây nhiễm COVID-19 trong mùa đông, thông tin được Reuters đăng tải. Theo Reuters, Nhà Trắng sẽ sử dụng nguồn tài chính hiện có để tái khởi động lại chương trình cấp bộ xét nghiệm miễn phí cho người dân thông qua đường bưu điện. Vì cho đến nay, Quốc hội vẫn chưa duyệt thêm ngân sách cho các hoạt động phòng chống COVID-19 quốc gia. Chương trình cung cấp miễn phí bộ xét nghiệm vaccine cho người dân được chính quyền ông Biden triển khai lần đầu vào tháng 1 năm 2021, thời điểm làn sóng lây nhiễm do biến thể Omicron gây ra ở mức đỉnh điểm. Tuy nhiên, chương trình đã bị tạm dừng vào đầu tháng 9 vừa qua do thiếu kinh phí. Chính quyền Tổng thống Biden đang yêu cầu Quốc hội Mỹ cấp thêm 10 tỷ đô la để ứng phó với COVID-19, song khả năng khoản tiền này được thông qua là rất thấp do vấp phải sự phản đối của Đảng Cộng Hòa.
Theo bác sĩ Ashish Jha, điều phối viên ứng phó COVID-19 của Nhà Trắng, số ca mắc COVID-19 ở Mỹ đã tăng đáng kể trong vài tuần qua, giữa bối cảnh nước này đang trải qua đợt dịch cúm mùa tồi tệ nhất trong một thập kỷ. Trong khi đó, Trung Quốc đang chuyển trọng tâm chống COVID-19 từ kiềm chế lây nhiễm sang điều trị y tế, đánh dấu bằng việc ngừng công bố các ca COVID-19 không triệu chứng từ ngày 14 tháng 12, đồng thời thúc đẩy chương trình tiêm vaccine và tăng cường hệ thống chăm sóc y tế cho người dân tại từng địa phương. Theo Reuters, Trung Quốc đang chạy đua triển khai các đợt tiêm vaccine COVID-19 nhắc lại cho những nhóm người dễ bị tổn thương để ngăn chặn đợt dịch đang ngày càng lan rộng ở nước này. Một số nhà phân tích dự đoán số ca chết vì COVID-19 sẽ tăng vọt trong thời gian tới sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch nghiêm ngặt vốn duy trì kể từ đầu dịch. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 15 tháng 12, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân khẳng định, chúng tôi chắc chắn sẽ vượt qua đợt dịch hiện nay một cách suôn sẻ. Trong 24 giờ qua, Trung Quốc ghi nhận hơn 2.100 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 ở nước này lên gần 374.100 người, trong đó có hơn 5.200 ca tử vong. Theo Reuters, số liệu trên đang trở nên kém tin cậy khi Trung Quốc giảm dần các đợt xét nghiệm đại trà, cũng như ngừng báo cáo số liệu về trường hợp không triệu chứng. Ở Tây Ban Nha, các nhà lập pháp nước này vừa thông qua luật sức khỏe sinh sản và tình dục. Theo đó, nữ giới từ đủ 16 tuổi đến 17 tuổi sẽ được phép phá thai mà không cần sự đồng ý của cha mẹ. Với luật mới, Tây Ban Nha sẽ là quốc gia đầu tiên ở châu Âu cung cấp chế độ nghỉ phép có lương cho phụ nữ tới kỳ kinh nguyệt. Bộ trưởng Bộ Bình đẳng bà Irene Montero chia sẻ, những điều luật tiến bộ này sẽ cho phép phụ nữ Tây Ban Nha được thực hiện quyền tự do đối với cơ thể của chính mình. Trước đó, các nhà lập pháp đã thực hiện bỏ phiếu thông qua dự luật, kết quả là 154 phiếu ủng hộ, trên tổng số 190, trong đó có 5 phiếu trắng. Chính phủ Liên minh cánh tả của Tây Ban Nha đã đưa ra dự luật, sau đó vào tháng 5, các nhà hoạt động chống phá thai và giáo hội Công giáo đã phản đối điều này. Luật mới cũng đảm bảo một chế độ nghỉ có lương cho phụ nữ mang thai ở tuần thứ 39 và hỗ trợ các sản phẩm dành cho kỳ kinh nguyệt tại các cơ sở công cộng như trường học, nhà tù hoặc trung tâm y tế. Luật cũng quy định việc mang thai hộ chính là một hình thức bạo lực đối với phụ nữ. Đại biểu Lourdes Mendes từ đảng cực hữu Vox đã phản đối kịch liệt luật sức khỏe sinh sản và tình dục vì bà cho rằng luật này đã vi phạm hiến pháp và đảo lộn hệ thống giá trị của Tây Ban Nha. Luật mới hiện đã được chuyển đến Thượng viện để phê duyệt lần cuối. Phần cuối chương trình là những thông tin về văn hóa xã hội thể thao nổi bật. Reuters đưa tin các thành viên gia đình Hoàng gia Anh hôm 15 tháng 12 đã tham gia một buổi lễ tại tu viện Westminster. Đây là một trong những hoạt động được tổ chức tại hầu hết các nhà thờ ở Vương quốc Anh trong những tuần trước Giáng sinh. Tham gia lễ mừng tại tu viện Westminster có vợ chồng vua Charles đệ Tam, vương hậu Camilla cùng vợ chồng thân vương xứ Wales William Catherine và hai người con của họ là hoàng tử George và công chúa Charlotte. Sự kiện diễn ra vào cùng ngày, phần 2 của loạt phim tài liệu của hoàng tử Harry và cô vợ Meghan Markle lên sóng trên Netflix. Trong 3 tập cuối này, Harry nói rằng các phụ tá của anh trai, Thái tử William, đã tiếp tay cho những câu chuyện tiêu cực về vợ chồng anh trên các phương tiện truyền thông. Đáng chú ý là việc cô Meghan sẩy thai vào tháng 7 năm 2020. Người con trai thứ hai của vua Charles đệ Tam đã đổ lỗi cho truyền thông khiến vợ anh phải trải qua nỗi đau đớn mất con này. Tiếp nối bầu không khí Giáng sinh náo nhiệt, thưa quý vị, tại một ngôi nhà ở miền Bắc nước Pháp, vợ chồng ông bà Jean-Pierre khiến những người đến thăm bất ngờ với bộ sưu tập những thứ liên quan tới Giáng sinh đồ sộ của mình. Vợ chồng ông bà Jean-Pierre đã tích lũy bộ sưu tập gồm 922 đồ vật chủ yếu liên quan đến cảnh Chúa ra đời. Những đồ vật này được mang về từ 68 quốc gia khác nhau trong nhiều thập kỷ. Ông bà đã biến ngôi nhà của mình thị trấn Bourg-Guiana, gần thành phố Lille, thành một bảo tàng đích thực về Giáng sinh. Chúng tôi có khoảng 922 hiện vật khác nhau từ 68 quốc gia. Điều này giúp chúng tôi khám phá nhiều nền văn hóa và những cảnh họ trang trí để đánh dấu sự kiện Chúa Giêsu ra đời. Chúng tôi có rất nhiều mô hình khác nhau, điều này thật tuyệt vời. Chúng tôi bắt đầu trưng bày nhưng chỉ để hai vợ chồng xem. Rồi bạn bè khuyến khích hãy chia sẻ điều này với tất cả. Chúng tôi nghĩ tại sao lại không nhỉ? Đó là vào năm 2012. Chúng tôi bắt đầu mở cửa với công chúng. Hiện nay, bộ sưu tập đồ vật trang trí cho cảnh Chúa Giêsu ra đời của ông bà Jean-Pierre đã đầy đủ hình dạng kích thước, từ những quả bóng nhỏ xíu, những thứ làm bằng thủy tinh, những quả trứng đà điểu, sô-cô-la, lá chuối, thùng sắt và cả mặt nạ. Phần lớn trong số này, cặp vợ chồng già sưu tập khi họ đi du lịch vòng quanh thế giới, nhưng cũng có một số họ tự làm bằng tay. Bảo tàng của ông bà mở cửa từ ngày 26 tháng 11 kéo dài đến hết tháng 1 năm 2023. Dự kiến sẽ có khoảng 3.000 người tới tham quan trong thời gian này. Trong khi đó, ở Liban, các chợ Giáng sinh đã mở cửa, mang đến cho người dân nước này không khí mùa lễ hội cuối năm và niềm hy vọng và những điều tích cực phía trước, giữa lúc quốc gia Trung Đông vẫn chìm sâu trong cuộc khủng hoảng kéo dài. Chợ Giáng sinh ở Byblos, ở phía bắc thủ đô Beirut,
của Liban đã khai trương bằng màn bắn pháo sáng rực rỡ và thắp sáng cây thông trong tiếng nhạc đầy rộn ràng. Bà Neda Farad, một trong những người tổ chức sự kiện cho biết Giáng sinh là một dịp đặc biệt đối với tất cả người dân Liban. Chúng tôi thường dành thời gian cho gia đình tại những ngôi chợ Giáng sinh vào dịp này. Trong nhiều năm qua, một tâm trạng lo lắng bất an đã bao trùm đất nước Liban khi quốc gia Trung Đông trải qua một trong những cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất thế giới kể từ năm 1850. Đồng nội tệ Liban hiện đã mất giá hơn 95%. Thực tại đầy khó khăn đó đã khiến hàng chục nghìn người phải rời bỏ đất nước. Còn đối với người ở lại, họ tiếp tục đương đầu với cuộc sống khó khăn nhưng với niềm hy vọng về những điều tốt đẹp phía trước thông qua những mùa lễ hội sôi động. Anh Trean Gachan, một người tham quan chợ Giáng sinh với gia đình, chia sẻ: "Chúng tôi không thể để những đứa trẻ lớn lên trong lo lắng. Chúng tôi muốn chúng luôn có niềm vui. Những lễ hội như thế này sẽ giúp chúng tôi làm điều đó." Cùng chuyển động đến với các tin tức văn hóa nổi bật khác. Thưa quý vị, một vườn thú ở thành phố Karachi của Pakistan mới đây đã tổ chức tiệc mừng sinh nhật cho hai thành viên kỳ cựu là voi Shania và Malika, những con vật luôn giành được sự yêu mến của du khách trong suốt thời gian dài ở đây. Nhân viên vườn thú đã dựng một tấm phông mừng sinh nhật cho Shania 16 tuổi và Malika 18 tuổi tại chuồng của chúng, trong khi những cá thể này được khoác lên mình bộ trang phục đỏ và xanh. Tham gia bữa tiệc còn có các quan chức chính phủ và các em học sinh. Họ hát bài chúc mừng sinh nhật và cho những con voi ăn bánh kem. Tụi em rất vui khi có mặt tại đây, cùng đón tuổi mới với những chú voi. Em thường hay đến vườn thú chơi nhưng đây là lần đầu tiên em được tham dự một bữa tiệc như vậy. Cảm giác thật là tuyệt vời. Theo nhân viên vườn thú, Malila và Sonia là hai trong số 4 con voi được chuyển đến Karachi từ Tanzania cách đây 14 năm. Ở lĩnh vực thể thao, câu lạc bộ Real Madrid tại giải Ngoại hạng Anh vừa thông báo chiêu mộ thành công thần đồng bóng đá người Brazil Endrick. Truyền thông Brazil cho biết thương vụ này trị giá 70 triệu euro, cao thứ hai trong lịch sử bóng đá nước này, xếp sau khoản phí 88 triệu euro để Barcelona có được Neymar vào năm 2013. Thông báo trên trang chủ Real Madrid hôm 15 tháng 12 có đoạn: câu lạc bộ cùng Endrick và gia đình cầu thủ đã đạt được thỏa thuận chuyển nhượng. Cầu thủ này sẽ chính thức gia nhập Real Madrid khi đủ 18 tuổi, tức là từ tháng 7 năm 2024. Theo đó, tài năng trẻ người Brazil sẽ tiếp tục tập luyện và khoác áo đội bóng hiện tại là Palmeiras cho đến thời gian nêu trên. Cùng ngày, trang chủ câu lạc bộ Palmeiras đã đăng tải dòng chia sẻ của Endrick rằng: "Tôi cảm ơn Palmeiras vì giúp tôi trở thành tôi ở hiện tại, chắp cánh cho ước mơ của tôi thành hiện thực, cũng như tôn trọng điều mà tôi và gia đình mong muốn. Tôi sẽ tiếp tục cống hiến hết mình vì đội bóng cho đến khi gia nhập Real Madrid, ghi nhiều bàn hơn, mang về nhiều danh hiệu hơn và đem đến nhiều niềm vui hơn đến với người hâm mộ." Endrick tham gia câu lạc bộ Palmeiras từ năm 2017. Trong màu áo câu lạc bộ này, anh đã ghi 170 bàn sau 176 trận ra sân. Vào tuần tới, tiền đạo trẻ sẽ đến Tây Ban Nha thăm cơ sở vật chất của Real Madrid. Trước đây, Kền Kền Trắng từng ký kết hợp đồng với các tài năng trẻ người Brazil khác khi họ chưa đủ 18 tuổi là Vinicius Junior và Rodrigo. Và nội dung vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay ngày 16 tháng 12. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.